cuộc đời ta thấy yên vui trọn đời, sống tu thiền đời ta sẽ mãi ấm êm. Sống tu thiền lòng ta quyết giữ tâm an lành, giữ tâm hồn không tham lam nhiều lợi danh. Pháp nhiệm màu thầy ban cho chúng sinh tu thiền, gắng trôi rèn cùng hồi sinh cùng sum vầy. Nhớ Di Đà hào quang tranh giác thanh quang nhẹ nhàng, giữ quân bình ta say mê niệm Nam Mô. Sau đây con xin kính mời anh Alain Canicho, đại diện cho Ủy ban chúng con lên có đôi lời cảm tạ Đức Thầy và quý bạn đạo. Xin mời anh Alain Canicho. Au nom du comité d'organisation, je voulais vous souhaiter à tous le bonjour et la bienvenue à ce 19e congrès. Thay mặt Ủy ban tổ chức đại hội, tôi xin thành tâm kính chúc quý bạn và chào mừng quý bạn được đến đây tham dự đại hội thanh tịnh. Au nom de tout le comité, mais bien sûr aussi au nom de tous ceux qui ont travaillé, qui participent dans l'ombre à l'organisation de ce congrès, car c'est un travail d'équipe. Je pense au comité d'accueil, je pense au comité de transport, à tous ceux qui ont donné un coup de main au niveau de la technique, de la réception et de l'organisation de ce congrès. Đây là một đại hội do không phải ủy ban chúng tôi mà thôi, mà có rất nhiều bạn đạo đã đóng góp như ban chuyển vận, ban tiếp tân và tất cả ban kỹ thuật, rất nhiều bạn đạo. Đây là một đại hội hình thành do sự đóng góp của chung. Notre préoccupation constante a été d'une part de vous permettre d'être heureux et d'apprendre dans les meilleures conditions possibles. Sự ước mong của chúng tôi là quý bạn được đến tham dự đại hội trong một không khí vui vẻ và tiện nghi tối đa. D'autre part, de participer à l'œuvre de Dieu, à l'œuvre de tous les maîtres spirituels et de tous les êtres qui nous ont précédés. Và chúng ta được tham dự đại hội là đây là một công cuộc của Thượng Đế, công cuộc của những vị bề trên. Et bien sûr, pour nous plus particulièrement, à ceux qui nous sont proches, qui sont M. Teu et M. Tam. Và đặc biệt là chúng ta được gần gũi Đức Thầy và Đức Ông Tư. La question que nous nous posons sans cesse, c'est que tous les êtres spirituels nous aident sans arrêt. Và chúng ta biết rằng bề trên luôn luôn tận độ chúng ta. Mais nous, que faisons-nous? Que pouvons-nous faire pour participer à leur œuvre, pour être avec eux et pouvoir apporter notre contribution? Ça, c'est notre question. Nhưng mà chúng ta đã làm gì cho công cuộc tâm linh, chúng ta đã làm gì cho các vị bề trên? Pour ça, le comité cette année a décidé de se remettre en question et de proposer des nouveautés. Vì thế, chúng tôi đã cố gắng suy nghĩ thế nào chúng ta có thể tham gia sinh hoạt về tâm linh và phát triển thêm. Le but était de rendre le congrès plus vivant, plus intéressant, que nous puissions apprendre plus de choses dans la paix et dans la joie. Mục đích là làm sao chúng ta có thể học hỏi trong sự vui tươi, trong tình thương. Je peux parler pour la France. Beaucoup de pratiquants se sont réunis et ont travaillé pour l'organisation de ce congrès. Và tôi cũng có thể nói rất nhiều bạn đạo bên Pháp đã làm việc cho đại hội và đã đến nơi đây. Rien que pour organiser le travail en groupe de cet après-midi, nous nous sommes réunis à plusieurs reprises. Và chẳng hạn như để nhóm họp vào buổi chiều hôm nay thì chúng tôi cũng đã phải họp rất nhiều lần để tổ chức cái cuộc trao đổi tâm linh vào chiều hôm nay. Je ne peux pas citer tous les noms, mais je pense à Raymond Garcia, je pense à Eun Min Bao, et je pense aussi à des personnes qui n'ont pas pu venir mais qui ont apporté leur contribution. Je pense à Trinh Quang Tang, à Marie-Madeleine, à Rose,
Il y a d'autres pratiquants qui n'ont pas pu venir mais qui ont travaillé avec nous, qui ont apporté beaucoup d'idées. Và tôi cũng cảm ơn tất cả các bạn đạo vắng mặt ngày hôm nay mà tôi đã nhận được những ý kiến rất hay cùng những bạn đạo mà tôi đã họp rất nhiều lần. Nous nous sommes aperçus qu'être seul, c'est être faible. Mais quand nous travaillons en groupe, à ce moment-là, c'est une grande richesse. Nous sommes différents, mais nous nous apportons les uns aux autres. Khi chúng ta chỉ làm việc một cách cô đơn thì chúng ta yếu kém, nhưng mà khi chúng ta làm việc trong sự hòa hợp chung thì chúng ta là một sức mạnh. Nous avons voulu essayer de vous donner aussi à tous l'occasion d'apporter votre contribution à cette œuvre, d'apporter votre pierre à l'édifice. Và chúng tôi ước mong quý bạn cũng sẽ đóng góp sự công năng tu học của quý bạn để xây dựng nền tảng tâm linh. Et ça, c'est permettre à chacun de travailler, de parler, d'apporter ses idées. Và tất cả các bạn sẽ có cơ hội đóng góp tư tưởng của các bạn sau những thời gian tu tập. Ceci doit se faire dans le respect de nos différences. Và chúng ta sẽ học hỏi trong sự tin yêu và tôn trọng lẫn nhau. Cela doit se faire dans la tolérance. Cela doit se faire dans la compréhension des uns des autres. Chúng ta sẽ học hỏi trong sự thông cảm. C'est par l'échange et le partage que nous pourrons avancer et nous aider les uns les autres. Và chúng ta phải trao đổi thì chúng ta mới thông cảm và hiểu nhau hơn. Et ce que nous essayons de faire à ce congrès, c'est en fait donner un élan qui soit continué par la suite, par chacun d'entre vous, dans chacun de vos pays, dans chacun de vos centres, partout où vous êtes, pour essayer d'aider tout le monde à se comprendre, à s'harmoniser et à vivre en paix. Và chúng tôi ước mong rằng đại hội này sẽ là một cơ hội để chúng ta trở về địa phương của chúng ta và tiếp tục phát triển về tâm linh, học hỏi chung với nhau và tiến bộ hơn nữa. C'est un petit pas, mais pour nous, c'est, nous l'espérons, le départ de quelque chose de beaucoup plus grand encore. Đây là một bước chân nhỏ và chúng tôi mong rằng quý bạn sẽ phát triển hơn nữa. Nous voulons vous donner, vous exprimer à tous notre reconnaissance de nous permettre d'aider, de travailler et d'œuvrer pour la spiritualité. Và một lần nữa chúng tôi cảm ơn Đức Thầy và tất cả quý bạn đã cho chúng tôi cơ hội làm việc để phát triển thêm. Votre présence et votre attention nous réchauffent le cœur et nous encouragent. Sự hiện diện của quý bạn là một niềm vui cho chúng tôi. De même que nous encourage la présence que nous avons sentie tout le temps, tout le long de la préparation de ce congrès, la présence de ces êtres invisibles. Và trong suốt thời gian lo cho đại hội, chúng tôi cũng biết có sự hiện diện của bề trên đã giúp đỡ chúng tôi. Qui nous ont aussi donné beaucoup de leçons de sérénité. Và đã cho chúng tôi rất nhiều bài học về thanh tịnh. Et bien sûr, remercier la présence visible ou invisible de nos maîtres, M. Teug, M. Tam. Merci très sincèrement à vous tous. Và chúng tôi một lần nữa xin cảm ơn sự hiện diện của Đức Thầy và những vị bề trên, Đức Ông Tư. Et je voudrais donner la parole à M. Tam pour inaugurer officiellement ce congrès. Chúng con xin Đức Thầy cho chúng con lời huấn từ. Thành thật cảm ơn những lời gom gọn của ông hội trưởng Pháp đã bày tỏ rõ ý nghĩa của thanh tịnh. Ngày hôm nay chúng ta tề tựu đây là mọi người đã đi xa và buông bỏ tất cả sự động loạn của chính mình để tìm tàng sự thanh tịnh giá trị của trời đất, chung vui với nhân sinh trong dịp Tết vô vi. Mọi người đều hướng tâm về thiên giới thanh nhẹ, đồng hành tu tiến, tự giải sự mê lầm trong nội tâm và thật sự tiến hóa trong thanh tịnh. Ngày hôm nay chúng ta may mắn vô vi được một đại hội thứ 19 năm 2000 thanh tịnh, tức là những chuyện đã qua, đời đã dập, thiên cơ đã thử thách chúng ta không ít. Ngày hôm nay chúng ta đạt được sự thanh tịnh chung vui trong tình thương và đạo đức của huynh đệ tỷ muội. Sự hiện diện của các bạn hôm nay cấu trúc thành một dịp Tết vô vi
hàng năm mà chúng ta đã mong muốn được có một ngày thanh tịnh như hôm nay. Tôi không biết nói gì hơn. Sự thanh tịnh sáng suốt phân giải tất cả những điều lành và để cho phần hồn tiến hóa. Ngày hôm nay chúng ta được cơ hội chung vui. Tôi xin tuyên bố khai mạc hôm nay Tết Vô Vi thứ 19 quốc tế trong tình thương và đạo đức và xây dựng. Thành thật cảm ơn sự hiện diện của các bạn. Chỉ có tu từ thầm thấy kia, chỉ có tu từ miếng lòng tham, chỉ có tu từ tâm từ tiếng, chỉ có